Xin chào các bạn nhé. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cái cách để mà sử dụng và đọc được cái thước kẹp này nha các bạn. Thì những anh em cơ khí thì thường xuyên sử dụng rồi á, thì mình không có vui lòng bỏ qua video này ha. Rất là nhiều người sử dụng cái thước này chưa có đúng á các bạn. Nhiều khi mình đo đạc nó không chính xác. Đơn giản nhất ha. Ở đây mình có một cái cốt motor này các bạn. Các bạn muốn mua của một cái đầu kẹp, đầu chuyển á, thì các bạn đo như thế nào? Thì ở đây mình đo như thế này. Nếu như đòi hỏi cái sự không chính xác nhiều á các bạn, thì các bạn có thể đoán được ra là nó khoảng bao nhiêu rồi ha. Thì mình xin giới thiệu sơ về cái thước này để các bạn nắm được nha. Nó sẽ có cái size số là 0.02 mm và ở trên cái hàng chữ lớn này các bạn là cái dòng thước chính, còn ở cái hàng chữ nhỏ bên dưới này là hàng thước phụ nha các bạn. Khi mình đo được cái cốt như thế này thì các bạn sẽ thấy được là cái vạch số 0 này nó nằm ở vị trí nào đó, thì nó chính là cái số đo của cái vật mình cần đo nha các bạn. Nếu như đòi hỏi những cái yếu tố mà không chính xác nhiều thì các bạn có thể lấy đại ra, là ví dụ như ở đây là 10 cái này là 1 mm này, 1 mm thì ở đây nó nằm tầm khoảng gần 12 các bạn. Thì nếu đòi hỏi không chính xác các bạn có thể đọc luôn là 12 nhưng nếu đòi hỏi sự chính xác thì như thế nào? Thì bây giờ mỗi cái vạch nhỏ này nha các bạn là nó tương đương với 0.02 mm này. Đó, mỗi cái vạch nhỏ ở dưới này là các bạn này. Như vậy thì các bạn sẽ thấy là ở đây nó gần tới số 12 mm, nó non hơn một chút xíu. Như vậy các bạn sẽ tìm ở cái phía này các vạch nào mà nó chính xác với lại cái số ở trên. Theo cái con mắt mình nhìn á, theo cái con mắt của mình nhìn ha, thì cái số vạch đây là số vạch tương ứng này, tương ứng với cái số 6 này nè, là mình thấy nó vạch dưới và vạch trên nó sẽ trùng với nhau. Các bạn sẽ đếm 5 này, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 40 này, 45 này, rồi các bạn đếm tiếp này, 45, 46, 47, 48, 49. Rồi các bạn lấy 49 này các bạn nhân cho 0.02, nhân cho 0.02, như vậy nó ra là 0.98 nha các bạn. 0.98 các bạn cộng với 11 mm nữa, nó sẽ ra là 11,98 mm nha các bạn. Như vậy nó gần với số 12, nhưng mà để chính xác là nó là 11,98, hoặc số thập phân là 11,49/50 nha các bạn. Đó. Rồi tương tự như vậy mình sẽ đo một cái thiết bị khác. Ở đây mình có một cái vật như thế này, mình đo ha. Rồi ở đây nếu mà không đòi hỏi sự chính xác thì các bạn có thể đếm 1, 2, 3, 4, 5 và là gần 6 các bạn. Thì nó là khoảng gần 6, nhưng mà nếu đòi hỏi sự chính xác thì các bạn sẽ phải tính là nó chưa được 6 mm nha các bạn. Như vậy mình sẽ nhìn ở cái tương đương ở cái khu vực này, các bạn sẽ thấy có những cái vạch nào mà nó trùng này. Ở đây mình sẽ thấy ở cái vạch sau số 9 này nó trùng nhất này. Như vậy các bạn sẽ đếm cho mình ha. Đây là 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 45 các bạn nhân cho 0.02. 45 này các bạn nhân cho 45 các bạn nhân cho 0.02. Nó sẽ ra 0.9 nha các bạn. Các bạn cộng cho ở đây là 5 nha các bạn, nó chưa được mức 6 thì các bạn cộng cho 5.9 mm nha các bạn. Chính xác luôn là 5.9 mm luôn. Và nó gần được số 6 chưa được 6 mà nó là 5.9 mm. Đó. Thì những anh em thợ cơ khí các bạn, họ đo hàng ngày, họ gặp rất là nhiều cho nên họ đo chính xác lắm. Họ nhìn là họ tính ra ngay. Mình thì mình lâu lâu mới xài các bạn,
cho nên nếu mà đòi hỏi sự chính xác thì mình cứ phải tính như vậy, tính nhẩm như vậy đó các bạn ơi. Rồi bây giờ mình đo tiếp một cái này nữa ha. Đây, ở vị trí mình dòm vị trí số 0 ở cái thước phụ ha, nó nằm ở vị trí nào mình sẽ đếm là đây là 5 mm này, 6 7 8, nó gần tới 9 nha các bạn, nó chưa được 9. Nó chưa được 9 như vậy thì mình sẽ dò ha ở khu vực này. Các bạn có một cái mẹo nữa ha, nếu mà nó ở vị trí 2 3 gì đó thì các bạn dòm ở phía này, ở vị trí 5 6 thì các bạn dòm ở giữa, còn đây nó gần ở số 9 thì các bạn sẽ tìm loanh quanh nó nằm ở đây. Như vậy các bạn sẽ thấy này, đằng sau số 9 hai vạch này, nó có cái vạch này nó thẳng ha. Mình dòm coi nè. Đây. Có lẽ là cái vạch trước số 9 này các bạn nhìn thấy nó thẳng hơn. Như vậy mình sẽ đếm ha. Này, mình cũng đếm như vậy nè. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. 40 ha, mình đếm thêm này. 42, 44, 46, 48 nha các bạn, 48. Mình nhân cho 0.02. Như vậy nó ra 096 nha các bạn. Cộng nè, cho 8 nè. Như vậy nó ra là ra 8,96 mm nha các bạn. Tức là gần 9 này đó các bạn. Còn chút xíu nữa là 9 này. Ha. Đó. Thì hôm nay mình chia sẻ với bạn cái cách để mà sử dụng và đọc được cái thông số trên cái thước kẹp nha các bạn. Mình chúc các bạn thành công, và nếu có điều gì thắc mắc các bạn để lại phần bình luận giúp mình nhé. Xin chào tạm biệt các bạn.